Chào các bạn. Thường các anh chị mà không có rành về cua á, khi đi mua cua ăn á, là thường sợ. Thứ nhất á, là nếu mà mua cua thịt thì sợ phải cua ốp. Còn nếu mà mua cái cua gạch á, thì lại sợ là cua không có đủ gạch. Thì ở đây nhân tiện mình có hai cái con cua, một con cua thịt và một con cua gạch. Và bây giờ mình sẽ chỉ các bạn là làm sao để phân biệt được cua gạch và cách chọn cua ngon. Ở đây hai con cua là hai con cua nhỏ thôi, một con cua một con cua và một con cua gạch. Là ở đây thứ nhất là cua thịt thì đơn giản rồi, nhìn là biết liền. Bên tay phải của mình nhìn vào cái yếm là cái bên đây là cái cua gạch, còn bên tay trái là cái yếm nó khác. Hình dạng đây là con cua thịt. Cua này cũng chỉ là con cua tứ nhỏ thôi, ở này mình không có tập trung về cái con cua nào to hết. Mình chỉ đầu tiên á, đối với cua gạch trước thì con cua gạch người bán người ta chia ra rất là nhiều loại. Bây giờ là gạch, nếu mà gạch loại 1 là con cua không dây phải đủ 350 gram, tính trọng lượng không dây thì mới đủ là cua loại 1. Và bên cạnh đó thì phải đủ gạch và nó đủ 2 càng. Đó, 2 càng. Và hai bên không được mất cùng một bên không được mất hai cái ngoe và không được mất hai cái chèo, chỉ mất một bên chèo này là được ha. Rồi tiếp theo nữa là con cua đó phải đủ gạch. Thì kiểm tra gạch là mình có 3 cách. Thứ nhất là mình có thể dùng một cái vật nhọn hay là nhỏ như dao hay là cái muỗng nè, mình mở ra cái con cua này là mình làm thử là con cua không đủ gạch nha các bạn. Thì nó cũng hơi khó thấy. Thì đây thì mình cũng có thể kiểm tra bằng cái này, mình mở dạch cái này ra, nếu mình thấy ở trong nó có cái màu đỏ đỏ là con cua đó có gạch. Nhưng mà để biết con cua đó nhiều gạch, đủ gạch hay không thì mình không phải kiểm tra thêm. Đầu tiên là mình kiểm tra cái yếm này nè, nó cứng. Con cua này lại là được yếm cứng nhưng mà nó vẫn chưa đủ gạch. Rồi thứ hai là mình sẽ bóp cái bên cái hông nó, chỗ cái mai á. Cái này dân chuyên họ bóp là họ biết liền, họ không cần phải vạch cái phía sau. Tại vì người bán họ cũng rất là ngại mình vạch cái phía sau này, con cua nó rất là tổn thương con cua. Con cua nó dễ bị chết nếu mình vạch mạnh quá. Mình bóp ở đây, hoặc là mình bóp ở đây chỗ này, nếu mà nó cứng á, mình bóp không vào ở đây dưới này ngay ngón tay cái này mình bóp vào. Nếu mình bóp vào nó bọng á, là cái chỗ này nó không đủ gạch nha. Mặc dù ở đây mình nhìn thấy có gạch, như vậy là con cua này nó chỉ có gạch thôi chứ chưa đủ gạch. Rồi một cách nữa phân biệt chuẩn xác đối với giống như mà kiểu thương lái họ đi mua cua đó, là họ sẽ sử dụng một cái cây đèn pin nho nhỏ như thế này. Thì mình có thể sử dụng cái đèn flash điện thoại. Rồi bây giờ là mình tắt cái bóng đèn đi để mình sẽ soi cho các bạn thấy. Đối với thương lái mua cua bây giờ họ sử dụng cái đèn nhỏ giống như thế này nè, họ soi đây, soi vào cái chỗ màu đen ở đây là gạch cua, còn cái bọng kia là cái phần trống ở trong là không đủ gạch, là không có gạch. Như vậy cái con cua này là cái con cua có gạch nhưng mà rất là ít. Thì nếu mà mình mua phải thương lái cái ở chỗ bán á, mà mình không biết thì họ lừa mình, thì mình mua sẽ phải con cua không đủ gạch. Như thế này nó vẫn có gạch nhưng mà nó không đủ nè. Mình soi vào mình nhìn thấy hết là cái phần đen đen ở trên, ngay chỗ này là ngay chỗ đây là phần đen là phần gạch cua, còn ở dưới này là nó đã bọng. Nếu mà con cua đầy gạch thì nó tất cả nó đen lên gần đến cái gai ở phía trên này nè. Rồi mình soi mình thấy hết, mình sử dụng cái đèn mình soi. Hoặc nếu mình đi mua mình có thể sử dụng cái đèn flash trên điện thoại mình soi cũng được ha. Đó. Rồi từ trọng lượng cua đến cái cách soi
gạch. Rồi trọng lượng bây giờ hiện tại á, người ta bán là nếu mà tính đúng á, là phải đủ 350 gram, không dây mới là loại cua loại 1. Còn nếu mà cua gạch mà giờ từ 250 gram đến 350 gram á, là cái đó là chỉ là loại cua gạch loại 2. Và thường mình thấy ở ví dụ như Sài Gòn thì chỉ bán cua gạch loại 2 thôi. Còn cua gạch loại 1 thì chắc xuất đi đâu Trung Quốc hết rồi. Rồi nếu mà nhỏ hơn nữa thì nó lại sẽ chuyển qua thành cua bán với cua tứ rồi. Là cua gạch dưới 250 gram. Còn đối với con cua này là con cua y. Con cua y thì cũng vậy. Con cua y là phải đủ 350 gram trở lên, không dây, trọng lượng không dây mới được tính là cua y loại 1. Còn nếu mà trên 700 gram nữa thì mới tính là cua y 7 ha. Còn chọn cua y mình chọn thứ nhất là mình bóp hai cái bên hông rồi nè, không nhìn màu sắc nha. Nhiều người nhìn thấy cái cua đóng gông đóng ghiêu nhưng mà thực tế nó chưa chắc gì nó cứng đâu. Như con này nó trắng nhưng mà nó lại là cứng. Đó, mình bóp vào hai cái bên hông như thế này, mình bóp vào đây nó cứng. Và thứ hai mình cũng bóp vào cái hông ở bên giống như con cua gạch ở bên đây, nhưng mà cua thịt thì mình sẽ không có sôi. Đó, mình bóp vào hai cái bên chỗ này nó cứng nữa thì là gọi là cái yếm, cái mai nó cứng nữa thì nó mới là đủ thịt. Còn chuyện cái người bán họ chối dây như thế nào thì mình thấy cái dây to thì mình không mua thôi. Còn đấy, còn nếu mà con cua mà nó gãy một chèo như thế này vẫn được tính là cua, nếu mà đủ trọng lượng thì nó vẫn được tính là cua loại 1. Nhưng mà gãy hai bên chèo thì người ta lại tính qua thành cái cua dạt rồi nha. Các bạn chú ý mua cua. Rồi bây giờ mình sẽ thử luộc cái con cua này. Theo mình con cua này là cái con cua không đủ gạch nha các bạn. Mình sẽ luộc ra cho các bạn xem. Là hồi nãy mình sôi đó, là mình xíu nữa mình luộc ra mình sẽ thấy nó như thế nào. Thì để luộc cua á, thì đầu tiên mình sẽ vệ sinh con cua này. Mình sẽ dập đá nó đi, rồi mình tháo dây ra. Tại vì tất cả các con cua bây giờ người ta chối dây vải, thì có nhà người ta sử dụng cái dây chối cua chuyên dụng thì nó cũng sạch sẽ. Còn nhiều người nuôi á, tiết kiệm tiền mua dây chối cua thì cũng chối bằng những cái sợi gì đó mình cũng không biết. Nó cơ bản là mình phải làm sạch nó đã ha. Giờ mình đi dập đá con này. Thì cũng có thể là bạn sẽ thắc mắc là tại sao mình sôi cua mình phải tắt đèn. Ở đây là tại vì mình quay trên cái điện thoại để cho các bạn thấy, chứ thực tế ra thương lái họ đi mua cua ban ngày họ cũng không cần phải tắt đèn gì hết, họ vẫn sôi bình thường thôi. Ví dụ như đây mình sáng đèn mình sôi vẫn thấy, ở đây mình thấy, nhưng mà lên điện thoại thì nó nhìn nó không có rõ, cho nên mình mới tắt đèn. Chứ thực tế ra các bạn đi soi bằng đèn flash ban ngày vẫn thấy bình thường, vẫn thấy nó trắng trắng ở đây nè, là không có đủ gạch nha các bạn. Rồi bây giờ con cua này mình sẽ để luộc. Mình luộc con cua thì đầu tiên mình sẽ làm cho nó ngất đi, rồi mình tháo dây ra, mình vệ sinh sạch sẽ rồi mình mới luộc. Chứ nếu mà các bạn không chuyên như mình đó thì mình xử lý con cua này đơn giản thôi, mình không cần phải đâu. Nhưng mà các bạn phải nên dập đá vào để khi mình luộc nó không có bị nó không bị rụng cái càng ra. Đó, mình cho nước đá vào đây, đổ nước vào, đợi khoảng vài phút cho nó ngất đi rồi mình vệ sinh nó. Con cua này sau mấy phút, 5 phút rồi mà nó vẫn còn sống nhăn răng, nó còn ngoe ngoe này. Cái này làm mở ra rất là, nếu mà các bạn làm không chú ý thì rất là nguy hiểm nha. Cái này bỏ qua, bây giờ bỏ qua nước ấm là nó tỉnh lại như bình thường thôi. Bây giờ chắc mình sẽ bỏ cho thêm một ít đá vào đây nữa. Giờ mình sẽ cho thêm đá vào.
có con cua, một con cua mà tốn nhiều đá quá. Sau khi mình cho thêm đá vào đây, mình đợi bây giờ con cua nó cũng đã hết cử động được rồi các bạn. Bây giờ bắt đầu mình sẽ vệ sinh nó được rồi. Đầu tiên mình sẽ cắt cái dây. Thì khi luộc cua thì mình không để cái dây lại nha, tại vì cái dây này nó dơ đó. Đấy. Rồi mình sẽ dùng cái bàn chải sạch. Cái này là bàn chải chiên của mình, chiên chà cua chứ không phải bàn chải kỳ chân đâu nha. Là mình sẽ kỳ hai bên này. Kỳ cho xung quanh cho nó hết gông. Rồi ở trong này mình cũng nặng luôn cái phần, tại trong đấy nó không phải là gạch đâu, phân con cua đấy, mình nặng cái này ra để xíu mình luộc nó không chảy ra cái nồi rồi nó hút ngược lại. Đó. Nặng cái này ra. Thì con cua mình dập đá như vậy á, khi mình luộc á hoặc là mình hấp á, nó không bị rụng cái ngoe cái càng ra. Hấp xong rồi nó vẫn nhìn nó vẫn còn rất là đẹp thôi. Rồi mình vệ sinh vậy rồi bước tiếp theo mình sẽ luộc. Mình có thể luộc hoặc hấp. Thì mình cái kinh nghiệm của mình đó, mình sẽ cho vào cái nồi. Mình cho vào, nếu mà một cái nồi như thế này, 1, 2 hay 3 con cua gì cũng vậy, mình sẽ cho vào đây 100 ml nước lạnh thôi. Rồi mình đợi 10 khoảng, mình bắt lên bếp, mình đợi khoảng 10 phút mình trở về con cua, rồi mình đợi đến khi cái nước nó vừa khô là lúc đó con cua nó cũng đã vừa chín. Thì con cua gạch mình luộc thường thường mình sẽ luộc lâu hơn con cua thịt một xíu, tại vì cái phần gạch đó, nó lâu chín. Cái phần gạch son, đặc biệt là nếu mà cua gạch son mình luộc nhanh quá thì cái gạch nó chưa có đông lại thì ăn nó dễ bị đau bụng. Nên mình luộc ở đây, mình cho 100 ml nước vào, rồi mình luộc đến khi nó vừa khô nước là vừa, khoảng độ đâu đó tầm 20 phút thôi. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình đi luộc thôi. Rồi bây giờ cua mình đã bắt lên bếp, mình để lửa vừa mình luộc. Đến khoảng 10 phút mình sẽ trở về con cua lại là một lần, để đến khi nước nó vừa cạn khô là được. Thì trong quá trình luộc mình có thể đậy nắp hoặc không đậy nắp không vấn đề gì, nhưng mình không nêm thêm vào bất cứ cái như muối, đường, bột ngọt gì vào đây. Tại vì cái thịt con cua nếu mà các bạn mua cua đúng chất lượng á, là nó đã đủ cái vị, đủ cái độ mặn ngọt béo ngon rồi, mình không cần phải nêm ha. Rồi mình để đây mình luộc khoảng 10 phút nữa mình lại mình trở về. Bây giờ sau khoảng 10 phút rồi, bây giờ mình sẽ mở cái nắp nồi ra. Đấy, cua của mình luộc sau 10 phút nó vẫn còn về nguyên vẹn, càng ngoe ha, nó không bị rụng ra. Rồi mình sẽ trở về, bây giờ mình không đậy nắp nữa mà mình để như vậy để cho nước nó bốc hơi nhanh. Và đến khi nước nó vừa cạn là được nha. Bây giờ nước ở trong cái nồi mình nó đã vừa khô rồi. Rồi bây giờ là cua mình nó đã đạt cái yêu cầu đó, theo kinh nghiệm của mình nha các bạn. Thì các bạn đổ 100 ml nước vào đây, các bạn nấu cho nó vừa khô là được. Bây giờ mình sẽ tắt cái bếp đi, mình nhắc cái nồi xuống để nó bị cháy cái đáy nồi. Mình sẽ gấp ra thôi. Mình nhắc xuống đi rồi mình sẽ gấp ra ha. Luộc cua để đạt yêu cầu á, đầu tiên là cái phần thịt, cái phần gạch nó phải chín tới. Nó tránh với cái trường hợp mình luộc quá nhanh thì cái gạch ở trong nó không chín tới thì ăn rất dễ bị đau bụng. Và bên cạnh đó là mình phải làm sao mà cho cái càng, cái ngoe này nó không có bị rụng ra trong lúc luộc. Như thế là đạt cái yêu cầu nha các bạn.
con cua của mình bây giờ nó cũng đã bớt nóng rồi. Thì như chia sẻ ban đầu á, là cái con cua này là cái con cua nó ít gạch, nhưng mà để bây giờ mình sẽ chứng minh cho các bạn thấy. Bây giờ mình sẽ tách cái con cua này ra. Thì con cua gạch á, đối với cua gạch á, khi nó đã lên gạch dù ít dù nhiều thì cái thịt nó đã chắc rồi, cho nên trong cái càng cua là bảo đảm các bạn là thịt nó đã chắc rồi ha, yên tâm. Còn cái chỉ quan tâm là cái gạch nó không đủ thôi. Như mình sôi hồi nãy, mình lấy cái đèn mình sôi ra đó, nó rất là ít gạch, nó cũng có gạch. Nhưng mà nếu mà cái cua này mình đi ra ngoài quán mình ăn thì có thể họ đã bán cái cua gạch bình thường rồi, nó chỉ có một ít xíu gạch thôi. Cũng có gạch nhưng mà rất là ít. Ăn cua mình không ăn cái phần cái phổi này nha các bạn. Và đặc biệt đối với cua Cà Mau mà hàng chất lượng ấy, đúng cua Cà Mau á, thì mình không cần phải chấm thêm cái đồ muối tiêu hay là nước chấm hải sản gì đâu, tại vì cái thịt nó đã ngọt, mặn ngọt vừa phải rồi. Cua này đúng là cua gạch đếm, rất ít gạch. Cho nên chúng ta nếu mà chúng ta biết lựa cua đi mua thì yên tâm, mình mua về mình không bị lầm. Còn nếu mà các bạn mua cua gạch về mình như thế này á, thì sẽ mang thêm cái bực mình vào. Còn mình cái này cua là cái này mình mua cua này là cua hàng cua tứ thôi, cho nên nó không có gạch, để mình làm cho các bạn xem. Thịt thì nó vẫn có thịt đầy đủ nhưng mà gạch thì rất là ít. Thì mình sôi ra như thế nào thì mình luộc ra tới như thế đó thôi. Cái video của mình đến đây là kết thúc. Mình hẹn gặp lại các bạn ở những cái video tiếp theo nhé.